bằng rồi. Con đừng lo con nhé. Ba mẹ đã chuẩn bị cho con một món quà thừa kế từ lúc con chưa chào đời. Đó là bảo hiểm Vita cho con, để chăm lo toàn diện, là điểm tựa tương lai cho con. Bảo hiểm Vita cho con, món quà thừa kế vững vàng những ngày mai.